Chào anh em, video này làm ra để review mở hộp trải nghiệm súng. Sản phẩm dùng để sưu tầm, trưng bày, đấu trận giải. Đừng sử dụng súng lẫn thạch ở nơi công cộng nếu không muốn bị tịch thu và xử phạt rất nặng đấy nhá. Hãy tự bảo vệ bản thân mình bằng việc không dí vào mắt và đeo kính. Hãy giữ an toàn cho mình, mọi người và cảm ơn anh em đã lắng nghe.